chưa chuẩn nha. Mời bà con thu hoạch chúng tôi nha. Tôi bọc ra không, là ong lấy nhiều lắm, không bọc là không có ăn đâu. Đấy. Đó này. Cứ mỗi một quả là tôi phải bọc một túi này này. Còn thấy có kỳ công không? Ăn thì nhanh nhưng mà làm thì lâu. Thu hoạch cùng tôi nhé. Đây. Đấy. Nó có 3 ngày mà nó lớn bằng này. Ngon. Ta ăn quả to trước nha, quả ra 3 ngày thì ta đợi 3 ngày tiếp ra thu hoạch nha. Rồi theo tạm ăn một nấy thôi, mà con ăn nấy là một bữa là thoải mái rồi. Chào nhé, trong khu thu hoạch nha, các vườn nha, thu hoạch tôi biết đồ ăn nha. Tiền đây ngô nếp nha, dứa nha. Ngon lắm. Bóc già ra ăn trước nha, còn bóc ngon ra ăn phải sau một 2 ngày nữa nha. Còn 2-3 lần. Cái ớt chuông nha.
Bye.